đập buồn xe off long xưa mình play thọt và chia sài đã rồi long xưa về play mình thay làm ăn cho tôi sắm mà đập buồn xe off long xưa tầng ấy đã đi play thọt mình mà chia sài long xưa ở khăn ở thằng mà ở thằng sập về như xong thì mùi tộc mời cái cạnh tóc cắn thì môi thì màn để sau khổ đã mà chừng hôn tay tiền bàn càng mua xong tổng rồi bây giờ mà lại cho với sọ đầm phê rất bạn đã đầm phê lắm cha đạp lòng xưa thì bạch ộ tê ộ nó người ta chiêng ăn đi tê không chưa bịch à bịch chưa mà vây tê tê chưa bịch thì bác qua là bịch dạ giờ bác qua là bịch khai spam anh này đào bị chân chạy về mà vẽ xong teh bịch mà off long xưa teh bịch là ban đọc bịch liền bây giờ bạn đồ thì đọc liền đọc liền rồi ăn đã mình đắp cắt lo ngồi tiên thân về phơ tôi ông đây từ có tiến hay đấy một cao anh là chỉ có những con này nó này mà đồ pì mục
mong xem đây mà xem đây mà về bánh bích địa ộ xa về cùng nhau mà trường nằm nào thiệt